你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我受害。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算太多挫折，我都不認失敗。我不會流淚，沒時間後悔。Yeah yeah， 你想再多前進，我也得站起來。同你講得嘥氣，我真係冇覺得閒。等我好消息，到時你冇得閒。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難，都向前行。Dừng lại. Trời, cậu điên rồi hả? Chỉ là gây lộn với ba thôi, không lý nào bắt chúng tôi chôn chung chứ. Hồi nãy bắt chúng tôi đang khuya với cậu giải buồn, thì ra bị chúng tôi đi chết à? Có gì to tát đâu, chút xíu chuyện là sùm. Nó vượt tốc độ tôi còn chưa lên tiếng nè. Anh và anh em có thể hy sinh lớn vậy. Đúng là Quan Nhị Ca thấy anh cũng phải nhường qua một bên á. Khi thằng Đinh đau buồn nhất mấy cậu chưa có quen nó. Năm đó nó vì thấy trước mắt ba mình hà khắc bạn bè nên lấy cắp tiền của ổng thôi. Tính lấy tiền trả cho bạn bè của nó đó. Khá lắm. Tháng này khá hơn tháng trước rất nhiều. Ba, nếu tháng này lợi nhiều, hay là bù tiền tăng ca cho nhân viên đi. Là họ biểu con vô nói chuyện với ba đó hả? Cho họ hết tài sản có chịu không? Việc làm ăn của ba đều là những nhân viên cực khổ làm ra. Ba thì ngày càng mập ra, nhân viên thì đang đói. Loại người như ba có chừng sanh con không có lộ đích đó. Cút ra ngoài. Con giống cái gì chứ? Xăm hình khắp người. Khỏi phải nói, đám đầu bếp già hư con rồi. Nè, bây giờ tôi đuổi gì với người đó. Cút đi. Nè, ba không ưa con thôi, đâu liên quan tới họ. Đi thì đi, dù gì chúng tôi cũng không muốn làm rồi. Đi, bồi thường đi. Một đồng tôi không cho mấy người đâu. Có bản lĩnh thì thưa tôi đi. Cút. Con tương quan lắm mà. Nó không làm chuyện gì đâu sếp à. Sếp này rõ ràng đi mà. Công ty bảo vệ đã báo cảnh sát rồi. Mấy quay ngoài cửa nhà hàng cũng đã quay được rồi, mà còn bên cho nó nữa. Phú à, con nhất định có nỗi khổ. Con nói ra đi. Nỗi khổ duy nhất của con là có người cha bất lương. Đinh Gia Phú này dám làm dám chịu. Phải đó, con không vừa lòng ba đuổi bạn của con, nên con muốn lấy cắp tiền đền cho họ thôi. Con biết con làm vậy là phạm pháp, nhưng mà con làm như vậy ít nhất không thẹn với lương tâm của mình. Phú à, con đừng có lo. Má sẽ mời luật sư giỏi giúp cho con mà. Bây giờ cảnh sát tới bắt người đó mà còn nói nhiều vậy. Còn tốn tiền mời luật sư, tôi không phí tiền này đâu. Bắt nó ngồi tù đi, mà còn nó không biết sống chết đâu. Nó ra tù có hồ sơ phạm tội, nó không tới nhà hàng làm thì làm gì? Vậy thôi. Phú. Mấy thằng lo cho như cậu tôi thấy nhiều rồi.
ra tù thì làm lưu manh. Tới lúc đó không bệnh chết cũng bị chém chết. Anh đừng có so sánh tôi với họ. Tôi đâu có muốn gây chuyện đâu. Tôi chỉ lấy lại công bằng cho bạn của tôi thôi. Nói mình giống như nghĩa khí lắm thì cũng ăn cắp ăn trộm thôi. Xã hội đen giết người xong bị tôi bắt cũng giống như cậu vậy á. Nói mình rất là nghĩa khí. Đồ ngu. Tôi không biết là cậu muốn giúp người hay là muốn ra oai. Tôi chỉ biết nếu bản thân cậu không ngay thẳng, dựa vào đâu mà giúp người ta hả? Ông già nó tưởng sau khi ra tù nhất định về nhà hàng làm ha. Ai dè nó đi làm nhân viên xã hội, còn thỉnh thoảng ra mặt dùng nhân viên của ba nó nữa. Coi có chán sống không? Hai chúng ta định sẵn là làm cho ba thất vọng. Một người có năng lực thì không thể kế thừa, còn tôi muốn kế thừa cũng không làm được. Làm người phải có cốt khí. Ba là ba, còn mình là mình, có đúng không? Tôi là hên nhất đó. Ba tôi đi bán muối lâu rồi, khỏi phải phiền. Nè, chúc cho ba của hai người sớm ngày đi theo. Hả? Không cần phải nói vậy chứ. Nghe không có lọt lỗ tai hả? Tham về không chúc. Thôi cả ly. Cả ly. Làm gì vậy? Cháy nhà hả? Anh họ, vụ kiện của chị Lương hôm nay ra tòa. Mấy bữa nay không biết có phải làm thâu đêm gì quá không, lại căng thẳng nên mất tiếng rồi. Cho nên em đã chuẩn bị sẵn tài liệu, quan điểm và câu hỏi đều ở trong này hết. Nhờ anh hết đó nha. Bây giờ em phải đi khám bác sĩ ha. Hả? Nè. Xe mình đâu? Ê mẹ tả trị, làm bẩm gì vậy? Anh Trực à, xe của em mất tiêu rồi. Là xe của ba em đó. Anh mau gọi đồng nghiệp tìm giùm đi. Nè, kìa, xe của ba em kìa. Đinh, cậu lấy xe của tôi đi hồi nào vậy? À, cổ họng khỏe lại mau quá vậy. Hả? Thì ra mấy anh thông đồng thử em. Ai biểu cậu lần nào cũng vậy. Đầu năm nhận vụ kia, trước khi ra tòa làm bộ đau bụng, hại tôi cổng cậu chạy hết mấy con đường tới bác sĩ khám. Còn lần trước nữa nha, nhét cái túi làm ấm vô mền làm bộ bị sốt. Lần này anh mà tin em, anh mới là bị bệnh đó. Nè, anh em đã nhiều năm rồi, lần nào ra tòa em cũng nói cà lâm. Mà anh muốn em mất mặt hả? Không được thì làm cho tới được. Em muốn trốn tránh cả đời hay sao? Nè, hãy nghe câu chân thành nhất của anh. Không được chắc chắn là không được, được thì nhất định, không biết nói sao nữa. Tóm lại là không được, không thử thì nhất định là không được. Sắp mở tòa rồi, nói nhiều vậy làm gì, khi nói lên xe đi. Yes sir. Đi. Cứu tôi với. Bị cáo Đề Ngũ Đình bị thương vì tội lấy cắp 1.500 đồng của ông Đinh Phúc Nguyên, chủ nhà hàng Phúc Nguyên ở Thăm Thủy Bộ vào ngày 8 tháng 9 năm nay. Bị cáo phủ nhận tội danh. Xin lỗi. Ông Đinh Phúc Nguyên, ông là bị cáo của vụ kiện này. Luật sư bên viện, có phải cậu muốn nói Đinh Phúc Nguyên là nhân chứng của vụ này không? Dạ phải. Trật tự. Luật sư bên viện, cậu có thể tiếp tục. Ông Đinh Phúc Nguyên, tân chủ của tôi đã lấy bao nhiêu tiền của ông? 1.500 đồng. Tân chủ của tôi ngoài lấy tiền của ông, có phải còn nhét một sắp phiếu bánh trung thu của nhà hàng ông không? Phải đó rồi sao? Vậy thì sắp phiếu bánh trị giá bao nhiêu vậy? Chỗ đó có 20 phiếu, 2.000 đồng. Nhân viên được giảm 25%, là 1.500 đồng. Vậy có nghĩa là cậu lấy 1.500 của ông là bằng số tiền của sắp phiếu bánh đó phải không? Tôi không có nói là sẽ thu về số phiếu bánh đó. Xin ông hãy trả lời là phải hay không phải là được rồi. 1.500 đồng bán ra là 2.000 đồng. Họ thấy có lời nên mua giùm tôi, nhưng mà bán không được lại bán cho tôi. Làm gì có chuyện này chứ. Làm ăn ai làm vậy?
Thưa quý tòa, tôi phản đối nhân chứng không trả lời câu hỏi của tôi. Nhân chứng, ông phải trả lời câu hỏi của luật sư bên biện. Luật sư bên biện, cậu có thể hỏi lại lần nữa. Thân chủ của tôi đã lấy 2.000 của ông, có phải bằng với số tiền của sắp phiếu bánh cổ trả cho ông không? Luật sư bên biện, phải là 1.500 đồng, không phải là 2.000 đồng, đúng không? Phải. Xin lỗi. Thân chủ của tôi lấy 1.500 của ông, có phải bằng với số tiền của sắp phiếu bánh trả cho ông không? Phải rồi. Theo tài liệu phía cảnh sát, ngày ông báo án là ngày 9 tháng 9, tức là ngày hôm sau vụ việc này xảy ra. Tại sao ông không báo cảnh sát ngay? Tôi về suy nghĩ lại cảm thấy không có ổn. Tất cả phiếu bánh nhân viên mua, bán không được á, trả lại cho tôi, lấy tiền lại. Như vậy có đúng lẽ không? Cậu nói đi, cậu nói có ra gì không? Một người nếu như thực sự bị người ta giật tiền, theo lý phải báo cảnh sát ngay. Nhưng vì ông sợ những nhân viên khác cũng bắt chước làm vậy, cho nên hôm sau mới báo cảnh sát. Cho nên thân chủ tôi trả phiếu bánh cho ông, đổi lại 1.500 đồng. Ông có thể chấp nhận phải không? Tôi không chấp nhận. Vậy tại sao ông không báo cảnh sát ngay? Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Lau mặt trước đi. Là cái gì chứ? Vừa rồi em ở trên tòa bị người ta cười thúi đầu. Em đã nói với hai anh rồi mà, là đừng có ép em lên tòa nữa. Bây giờ thì sao? Bị người ta cười tới nói cà lâm luôn đó. Đâu có. Biểu hiện lúc nãy rất là khá. Những câu hỏi đều có trọng điểm. Phải đó, hỏi tới ba anh cà lâm luôn. Cà lâm hơn em không? Nếu quan tòa lúc nãy không nể mặt ba của em, là quan tòa đã về hưu của tòa án tối cao trước đây, thì ông đá em ra ngoài rồi. Hai anh làm ơn đi, đừng để em ra tòa nữa có được không? Em không muốn làm mất mặt của ba em nữa. Anh họ, lát nữa lên đi. Lâm trận thoái lui, còn làm mất mặt dượng hơn. Bây giờ cậu mới rút lui, rất ảnh hưởng sĩ khí. Em xin hai anh mà. Em đừng quên là trước khi ra tòa đã hứa với chị Lương cái gì. Anh đó không lên tòa giùm cho em đâu. Em có giỏi thì đi nói với chị Lương. Nếu như cổ muốn ăn trung thu với người nhà đó thì đợi năm sau đi. Thưa quý tòa, bên biện cho gọi Đệ Ngũ Đình lên tòa làm chứng. Theo những gì nhân chứng Đinh Phúc Nguyên nói, tất cả nhân viên của nhà hàng mua phiếu bánh đều là tự nguyện, vì họ đó muốn kiếm tiền. Cô có tán đồng cách nói này không? Dĩ nhiên là không tán đồng. Thật ra có nhiều đồng nghiệp từng thử không mua, nhưng quản lý thừa dịp nói họ làm sai việc, cuối cùng còn đuổi việc họ nữa. Phản đối. Thưa quý tòa, đây là suy đoán cá nhân của bị cáo. Phản đối hữu hiệu. Vậy còn cô mua phiếu bánh có phải xuất phát từ sự tự nguyện và muốn kiếm tiền không? Mẹ chồng tôi đã 70 mấy tuổi rồi. Bà có bệnh phong thấp, phải khám bác sĩ, uống thuốc lâu dài. Tiền học phí của con tôi tháng này còn chưa đóng. Mỗi tháng đều phải nhờ vào đồng lương 5-6 ngàn của tôi, nhịn ăn nhịn mặc mới vừa đủ ăn. Sao tôi dám lấy tiền đó ra cược chứ? Còn nữa, bộ bánh trung thu có thể ăn 2 cơm được sao? Ngày thường ngoài phiếu bánh trung thu ra còn có phiếu bánh củ cải, phiếu Giả bánh lại ú. những loại phiếu đó quá hạn thì không đổi được. Muốn lấy phiếu bánh ú, đổi xôi gà cũng không có được. Như vậy nhà hàng lời quá rồi. Thật tình là mọi thứ đều do ông chủ nghĩ ra, muốn bóc lột tiền lương của chúng tôi thôi. Nè, cô cũng là nhân viên nhà hàng mà, kiếm tiền cho nhà hàng không đúng sao? Không lẽ muốn trả lương không cho cô hả? Đinh Phúc Nguyên, ông lập tức ngừng la lối, và không bổn tòa kiện ông xem thường tòa án. Gia đình 4 nhân khẩu của cô có thể xin hơn 10.000 tiền trợ cấp. Cô có biết không? Tôi biết, nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ là sẽ xin. Tại sao vậy? Cô xin tiền trợ cấp còn nhiều hơn là tiền cô đi làm mà. Tôi có tay có chân, có thể tự kiếm sống. Tại sao tôi phải nhờ vào người ta? Còn nữa, tôi thường dạy con của mình không được sống dựa vào người khác. Nếu bản thân cũng không tự mình làm gương, làm sao dạy con được chứ? Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong.
Bị cáo, hôm xảy ra chuyện, ông chủ nhà hàng, tức là nhân chứng Đinh Phúc Nguyên, có phải chính miệng nói đuổi cô không? Phải. Cô nghĩ ông chủ đã đổ oan cho cô rất giận, cho nên mới giật số tiền 1.500 trên tay ông ấy để đền bù phải không? Không phải. Đó là tiền lương của tôi mà. Tôi lấy phiếu bánh ông ép tôi mua, trả lại cho ổng rồi tôi mới đi. Cô cứ nói cô bị ép mua số phiếu bánh đó. Vậy trên thực tế nhà hàng có quy định bằng giấy tờ là các cô nhất định là phải mua, hoặc là có từng nói nếu như không mua sẽ có trừng phạt gì hay không? Những chuyện này sao có giấy trắng mực đen được chứ? Vậy là không có rồi. Nhìn gì nhìn? Không phục á thì tự hô phản đối đi. Cô nhường tôi hả? Chị Lương, nãy giờ chị gọi điện cho ai vậy? Không phải là chị mất lòng tin với Mễ Tả Trị chứ, tính tìm luật sư khác phải không? Chị Lương yên tâm đi. Tiếp theo tôi sẽ giao hết cho anh họ. Tôi chỉ làm trợ lý thôi. Không phải, tôi gọi cho anh Phong. Phong nào vậy? Anh Phong là chồng của tôi. Anh đúng là con người với cái tên giống như cơn gió. Cô ra tòa cũng mặc kệ. Lẽ ra tôi không muốn phiền ảnh, nhưng nếu như tôi bị ngồi tù thiệt, hai đứa nhỏ với má chồng tôi không biết tính sao, nên tôi mới gọi cho ảnh bàn một chút. Nhưng mà ảnh đã chuyển qua hộp thư thoại. Vậy chị có để lại lời nhắn không? Có chứ. Tôi nói có thể tôi sẽ ngồi tù, nhưng mà ảnh không trả lời. Muốn loại người này trả lời không khó chút nào. Anh Lương, chúng tôi gọi từ nơi thăm dò thị trường truyền kỳ. Trước tiên cảm ơn anh đã trả lời phiếu thăm dò của chúng tôi. Chúng tôi có rút thăm trúng thưởng, anh đã trúng giải nhất. Tiền thưởng là 100.000 tiền mặt. Nếu anh ghi được tin nhắn này, phiền anh tới phòng luật sư La Lực Á ở Tâm Thủy Bộ nhận giải. Nếu qua hôm nay, chúng tôi sẽ rút người khác. Mong là gặp được anh. Chào anh. Có phải là cô không vậy? Thông đồng người ngoài để gạt chồng của mình. Anh Lương à, anh còn lá chị Lương. Cô đã gọi bao nhiêu cuộc điện thoại cho anh hả? Anh có trả lời hay không? Cô nói mình ngồi tù, anh cũng không trả lời cổ. Cuối cùng là sao? Nói lãnh thưởng thì tới liền à? Loại người nhanh đó làm vậy đâu có được chứ. Nói xong không đúng có phải không? Lý giải cho anh 2 bàn tay thì có. Tôi tin cổ cho nên mới giao gia đình lại cho cổ. Đó là má của tôi đó. Con cái có phần của tôi mà. Sao tôi lại không quan tâm họ được chứ? Tôi là đàn ông phải kiếm sống chứ. Tôi cực khổ làm việc ở bên đại lục là gì à? Cũng vì cái gia đình này thôi. Anh Lương, đoạn thoại này của anh đúng là độc xuất thần nhập quá. Tôi thấy mấy năm nay mỗi khi gặp vợ, anh đều nói vậy đúng không? Cô đó, làm vợ cái gì vậy? Tự nhiên cái đi giật tiền. Tụi nhỏ sẽ bị người ta cười là có người mẹ đi ăn cướp đó. Sao này chú làm sao mà ngẩng đầu làm người? Cho nên hôm nay cố ý mời anh đến để cho anh biết. Lỡ như vợ anh bị trị tội thật, hả? Gia đình sau này nhờ anh hết đó. Nè. Mấy anh giúp cổ, có nghĩ tới vấn đề này không vậy? Có phải anh tính đưa má anh vào viện dưỡng lão, đưa tụi nhỏ vào trại trẻ cơ nhở mới hả dạ không? Vậy thì đâu có vấn đề gì. Anh nói như vậy tức là muốn bỏ mặt họ không lo rồi. Nè, chuyện tán tận lương tâm như vậy không phải con người làm đâu. Tôi làm không được. Nhưng tôi phải lo chuyện làm ăn ở bên đại lục mà. Hết thuốc rồi. Tôi đi mua, lát nữa sẽ quay lại nha. Chị Lương. Tôi phải về đi chợ gấp. Chị Lương à, đợi lát nữa anh Lương về. Ảnh không về đâu. Đêm 30 của 3 năm trước, ảnh cũng nói là đi mua chè trôi nước rồi đi luôn. Tôi về đây. Má, con về rồi. Sao rồi? Hôm nay chân của má còn đau không? Uống thuốc mới cũng đỡ nhiều rồi. Thuốc mới dù mắc cũng đáng. Con đừng có nhắc má đang uống thuốc mắc tiền. Sao vậy? Coi chừng để con lượm cho. Coi con kìa, lôi thôi quá để đi. để con lao. Đình à, con thật không có trí nhớ. Biểu con mua cam, con lại mua quýt. Ăn quýt nhiều đàm lắm. Muốn má họ chết thì sao vậy? Xin lỗi má, con mua lộn rồi. Để ngày mai con mua cho má ăn. Sao con sơ ý vậy? Ăn thì không làm thì đổ bể. Đi qua sạp trái cây ngày mai là trung thu cũng không biết mua bưởi về.
Còn nữa, làm việc ở nhà hàng cũng không biết đem bánh trung thu về. Nếu thằng Phong về ăn lễ thì chạy lăng xăng cho mà coi. Má, cũng đã 3 năm rồi. Nhiều năm đã qua, lễ Tết nào anh cũng không về. Má nghĩ anh sẽ về sao? Thằng Phong làm ăn ở đại lục, làm nên sẽ về thôi mà. Bây giờ á, con xem thường chồng con không làm ăn được cái gì hết chứ gì. Nói vài câu là giận. Ê, thanh niên bây giờ là vậy đó. Đâu có giống như má năm xưa làm dâu người ta chửi cũng phải im lặng. Còn đánh thì không dám đánh trả, còn phải quỳ tới mái chồng hết giận mới được đứng lên nữa đó. Nè, hai đứa tụi bay ra đây. Nội phải đi ngủ đây. Bà nội ngủ ngon. Ngoan. Sao rồi, Hữu Tính Hữu Nghĩa, làm bài xong chưa? Con làm rồi, chỉ còn em chưa làm xong thôi. Làm nhanh đi con. Con chỉ cần một chút à. Má coi nè, hôm nay con viết chính tả lại được 100 điểm. Má ơi, thầy giáo hôm nay khen con vẽ tranh rất đẹp, còn dán ở lớp học nữa đó. Tụi con giỏi quá. Hai đứa con đều rất ngoan. Má không phải lo lắng nữa. Có điều, tụi con có chịu hứa với má làm phụ má một việc không? Có chuyện gì tụi con giúp được vậy? Nè, ngày mai là Tết Trung Thu. Vậy nếu như má bận quá không về kịp, hai đứa con có thể giúp má làm chè trôi nước cho bà nội ăn được không? Hay quá, có chè trôi nước ăn, Trung Thu còn được ăn bánh Trung Thu nữa. Bà nội đã lớn tuổi rồi, không ăn được nhiều bánh Trung Thu đâu. Nhưng mà nếu như tụi con chính tay làm chè trôi nước cho bà nội ăn, bà nội sẽ rất vui. Nhưng mà hai con còn nhỏ, không được mở lửa. Má sẽ dạy tụi con dùng nồi điện nấu chè trôi nước, có chịu không? Nước sôi rồi. Khi nước sôi, nhớ mang bao tay vì rất nóng nha. Sau đó bỏ trôi nước vô, rồi bỏ đường vô luôn. Quậy một lát. Khi nổi lên thì đã chín rồi đó. Hay quá, có tới 12 viên trôi nước, mỗi người được ăn 3 viên. Chị không được ăn nhiều hơn đó nha. Sao vậy Hữu Tính? Sao con không nói gì vậy? Có nhớ hết các bước chưa? Nè, nếu như ngày mai má thật sự không về kịp, con phải phụ trách nấu chè trôi nước đó, có biết không? Con là chị hai thì phải biết lo cho em. Còn nữa, phải nhớ nhắc bà uống thuốc. Nếu như bà nhức chân, con nhớ lấy chai thuốc rượu màu nâu trong tủ xoa bóp cho bà đó, có biết không? Con không bóp chân cho bà đâu. Con không muốn học làm trôi nước. Con không muốn lo cho em. Con không muốn làm gì hết. Chị hai không làm, con làm. Ngày mai má bị phạt tội rồi, có lẽ phải ngồi tù. Má sợ má ngồi tù không thể về nhà nấu trôi nước đó. Má ơi, má đừng ngồi tù mà. Con chỉ ăn trôi nước do má nấu thôi. Khờ quá. Sao má ngồi tù được chứ? Thật không? Dĩ nhiên là thật rồi. Quan tòa là người tốt mà. Người tốt thì làm sao chia rẽ cả nhà chúng ta chứ, có phải không? Tụi con đã hứa với má rồi mà. Đừng cho bà nội biết chuyện này, nhớ không? À, trôi nước sôi rồi. Đem chén với giá múc ra đây. Bác có ý gì? Cảm ơn. Tên Lương Phong đó thật là vô nhân tính. Để kẻ tiền nhân đó thoát khỏi lòng bàn tay của tôi, sau này tôi làm sao còn đứng vững ở thâm thủy bộ này nữa chứ? Thôi bỏ đi. Giữ được người không giữ được trái tim hắn, ích lợi gì chứ. Nói thiệt đó, dùng kiện ngày mai nắm bao nhiêu phần thắng vậy? Đó, cậu hỏi bạn cậu đi. Trên đời này á, không phải cướp là có thể bắt được đâu. Tôi đã hỏi nhân viên ở nhà hàng, ai cũng thừa nhận là phiếu bánh do ông chủ ép họ mua. Mọi người đều vì công việc cho nên mới mua phiếu bánh đó. Có ai dám mạo hiểm ra tòa làm chứng chứ? Cho nên tôi quyết định ngày mai tôi ra tòa chỉ chứng ba tôi. Cho dù cậu lấy thân phận nhân viên xã hội nói ra lời các nhân viên nói, thì lời khai của cậu chỉ được cho là lời khai truyền miệng thôi. Tòa án chưa chắc chấp nhận. Chưa chắc chấp nhận không có nghĩa chắc chắn không chấp nhận. Anh Trực à,
Ngày mai tôi quyết định làm chứng cho chị Lương, anh thấy sao? Nghiêm trọng vậy, không có lợi đâu. Trước giờ tôi không thèm lợi ích từ ba của tôi mà. Tôi biết cậu không thèm, nhưng bạn gái Tô Sang thì cần á. Cậu tính đã sinh nhật mấy bàn cho ba cậu. Còn bên ba cậu có chiết khấu không? Tiền giải quyết tiền chiết khấu cho anh. Đình à, anh Trực nói đúng đó. Anh ra tòa chỉ chính ba anh, muốn chọc chồng tức chết hả? Khoan nói ổng là ba tôi là nhân viên xã hội, có phải nên ra tòa làm chứng cho chị Lương không hả? Cậu ra tòa á, bên khống nhất định là lợi dụng mối quan hệ cha con của cậu, nói hai người vốn có vấn đề, muốn thừa dịp để trả thù. Vậy anh phải cãi lại, nói phản đối ổn. Anh sẽ kêu chiến với ổng. Tôi đã nói rồi, lời khai của cậu chỉ là truyền miệng, quan tòa chưa chắc tin. Vừa rồi tôi cũng nói rồi, chưa chắc tin không có nghĩa là chắc chắn không tin. Mà sao con người của cậu cố chấp quá vậy? Tự mình tin là đúng thì cứ cắm đầu vô, người ta nói thì cậu không nghe. Anh nói tới nói lui cũng là sợ cha con chúng tôi đoạn tuyệt thôi. Uổng cho anh là đại luật sư, không công tư phân minh gì hết. Nếu tôi không quen anh có cho tôi ra tòa không? Cậu biết đại luật sư là quá tốt rồi, tôi cải án cần cậu dạy tôi hả? Anh không cho tôi ra tòa, ngày mai tôi tới công hội đại luật sư thưa anh. Ba của cậu ngồi tù là đáng đời lắm đó. Nè, anh đừng bỏ đi là xong việc đó nghe. Cậu muốn lên thì lên cho đã đi. Cậu có muốn chết tôi cũng mặc kệ. Anh hãy coi, ngày mai ra tòa tôi giúp được chị Lương, anh sẽ biết là tôi không sai. Thưa quý tòa, tôi muốn cho gọi nhân chứng thứ hai bên biện Đinh và Phú lên tòa làm chứng. Thằng con ngỗ nghịch, với người ngoài chống lại ba của mày. Trật tự. Anh Đinh Gia Phú, cho hỏi anh làm nghề gì? Tôi là nhân viên xã hội của cơ quan tình nguyện ở Thâm Thủy Bộ. Nửa năm trước lập ra một trung tâm tư vấn luật phi lợi nhuận, chuyên phục vụ hỗ trợ pháp luật giúp những người yếu thế. Anh là nhân viên xã hội. Sau khi nhận vụ kiện của thân chủ tôi, anh có tiến hành tìm hiểu tình hình gì không? Sau đó tôi có đến nhà hàng nơi bị cáo làm việc và cũng có tiếp xúc với đồng nghiệp của bị cáo. Họ đều thừa nhận bị ông chủ Đinh Phúc Nguyên bóc lột. Chẳng hạn như ký hợp đồng tiền, ngày lễ Tết phải bán những sản phẩm lễ Tết như bánh trung thu, bánh ú chẳng hạn. Phản đối. Thưa quý tòa, những gì nhân chứng bên miệng nói chỉ là lời khai truyền miệng, theo lẽ không được chấp nhận. Thưa quý tòa, thân chủ tôi cũng có nói nhân viên của nhà hàng Phúc Nguyên vì giữ công việc mà bị ép phải chịu bóc lột. Vậy thì họ làm sao dám mạo hiểm sau vụ việc sẽ bị đuổi việc mà lên tòa làm chứng chứ? Còn nhân chứng Đinh Gia Phú là nhân viên xã hội, ảnh có đạo đức nghề nghiệp của mình, nên lời khai của ảnh có thể không được xem là lời khai truyền miệng. Nhân chứng hãy tiếp tục cho lời khai. Cảm ơn quý tòa. Đinh Gia Phú, theo như tìm hiểu của anh về nhân viên của nhà hàng Phúc Nguyên, khi nhà hàng tuyển họ, trước đó có nói rõ phải kiêm việc bán phiếu thực phẩm, đãi tiệc gì đó trong phạm vi công việc không? Không có. Ông chủ nếu vô lý như vậy tại sao không có người nào chịu đứng ra làm chứng cho thân chủ tôi chứ? Vì họ sợ sau đó bị tính sổ, sợ ông chủ đuổi việc họ, cho nên họ không ai dám lên tiếng. Tao làm cái gì sai hả? Đinh Phúc Nguyên, ông tốt nhất hãy về gây rối đi. Làm đúng luật thôi, làm ăn không có lời làm chi nữa chứ. Đừng nói là nhà hàng, ngân hàng cũng phải có nhân viên sale, để sale này sale nọ vậy. Bổn tòa cảnh cáo ông lần cuối cùng, nếu ông còn làm ồn trong tòa, bổn tòa sẽ kiện ông xem thường tòa án. Luật sư bên biện, anh có thể tiếp tục. Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Anh Đinh Gia Phú, cho hỏi anh và Đinh Phúc Nguyên có phải có quan hệ cha con không? Phải. Khi anh đang học trung học, có phải đã từng làm thêm ở nhà hàng của ba anh không? Phải. Trong thời gian anh làm việc, vì anh từng có ý đồ cướp nhà hàng mà bị bắt, cuối cùng tội thành, bị phán vào trung tâm cải tạo, có phải không? Phản đối. Tội hình sự trước đây của nhân chứng không liên quan đến vụ này. Thưa quý tòa, theo hồ sơ hình sự của nhân chứng ảnh hưởng trực tiếp đến độ thành thật của anh ấy, cũng có thể chứng minh rằng quan hệ giữa anh ấy và Đinh Phúc Nguyên như nước với lửa. Phản đối vô hiệu. Nhân chứng, anh hãy trả lời tiếp. Phải. Tôi bị phán vào trung tâm cải tạo cải quấn. Lúc đó thân chủ tôi, tức Đinh Phúc Nguyên, có phải từ chối mời luật sư cho anh không? Phải. Vậy sau khi anh ra trung tâm cải tạo, có phải không còn dọn về nhà ở không? Phải. Tôi không dọn về nhà ở. Nếu như tôi dùng câu như nước với lửa để hình dung mối quan hệ với anh và thân chủ tôi Đinh Phúc Nguyên trong 10 năm qua, anh có phản đối hay là không phản đối? Không phản đối. Cũng chính vì năm đó thân chủ của tôi không mời luật sư cho anh, vì vậy mà tội thành lập. Cũng vì vậy mà anh vào trại cải tạo. Chính vì vậy
mà anh luôn ôm hận ở trong lòng. Chính vì vậy mà quan hệ giữa anh và Đinh Phúc Nguyên luôn như nước với lửa vậy. Cho nên anh muốn trả thù. Cho nên anh không ngại dựng chuyện trên tòa vu khống cha ruột của mình, phải không vậy? Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Thưa quý tòa, tôi chưa trả lời câu hỏi của kiểm khống. Nhân chứng, anh trả lời đi. Tôi thừa nhận năm xưa có hơi sốc nổi, cho rằng cha mình bóc lột đồng nghiệp cho nên ăn cắp, nghĩ rằng lấy số tiền đó trả cho đồng nghiệp là lẽ đương nhiên. Nhưng nếu không nói tôi cũng biết lỗi, thì sao tôi lại đăng ký làm nhân viên xã hội mà còn làm hơn 10 năm trời? Ai cũng biết làm nhân viên xã hội không có tiền, thời gian làm việc lại rất dài. Nếu như ông nói tôi bỏ 10 mấy năm thời gian để tìm cơ hội trả thù cha tôi thì đừng đùa mà kiểm khống. Còn về quan hệ 10 mấy năm qua giữa hai cha con tôi ra nông nổi này, nguyên nhân là trong nhiều năm qua, thỉnh thoảng những vụ kiện tôi nhận đều có tên của nhà hàng Phúc Nguyên. Tôi không ưa ông ấy là đúng, tôi cũng biết là tôi có lỗi, nhưng mà còn ổng thì không hề thay đổi, còn quá đáng thêm. Mày đúng là thằng khốn, tố cáo bà mày trước mặt mọi người. Còn nó đã biết lỗi rồi, là tao sanh mày ra đó. Đinh Phúc Nguyên, ông nhiều lần xem thường cảnh cáo của bổn tòa. Bây giờ bổn tòa phạt ông ngồi vào phòng giam của tòa để trừng phạt. Cảnh sát, đưa ông ra ngoài. Kiếp trước không biết tao nợ mày cái gì nữa, kiếp này phải trả nợ cho mày đó, vô lý hết sức à. Hê. Luật sư bên viện, anh có thể nói lời kết án. Thưa quý tòa, thân chủ tôi Đệ Ngũ Đình, cổ chỉ là một bà nội trợ. Ông xã thường không có ở bên cạnh. Một mình cổ dựa vào 6.000 tiền lương nuôi cả nhà. Hoàn cảnh tuyệt đối có thể nói là khó khăn. Với hoàn cảnh gia đình của cổ có thể xin tiền trợ cấp hơn 10.000, nhưng mà cổ không làm vậy. Vì cổ muốn làm tấm gương tốt cho con cái của mình. Cổ kiên trì nỗ lực kiếm tiền nuôi gia đình bằng đôi tay của mình. Xét về tình, thử hỏi người có phẩm cách cao thượng, chịu thương chịu khó như vậy, sao tự nhiên lại đi giật tiền? Xét về lý, cổ có 10 mấy ngàn tiền trợ cấp mà không lãnh, lại đi giật 1.500 ít ỏi. Cho nên cả sự việc này về tình hay lý đều không thành lập. Nhưng mà thật đáng tiếc, chỉ vì sự tố cáo vô lý của cô gái Hồng Kông điển hình, ông chủ của cổ, Đinh Phúc Nguyên, đã đuổi việc cổ như vậy. Còn nói là ngay cả tiền lương cuối cùng 1.500 của cổ cũng bị trừ vào tiền mua phiếu bánh, không được lấy đồng nào hết. Thứ nhất, phiếu bánh là nhà hàng ép cổ mua. Thứ hai, cổ đã bị nhà hàng đuổi việc, còn bán phiếu bánh cho nhà hàng sao? Cho nên cổ dùng giá trị ngang với phiếu bánh để đổi lại 1.500. Tiền đó là tiền lương cuối cùng của cổ đó, cũng tức là tiền mồ hôi. Thưa quý tòa, theo pháp luật, định nghĩa về ăn cắp là có ý đồ lấy đi tài sản của một người khác. Tôi muốn nhấn mạnh, khi vụ việc xảy ra thì thân chủ tôi lấy đi 1.500. Trong lòng của cổ chỉ là muốn lấy lại tiền lương của mình, hoàn toàn không cấu thành ý đồ cướp giật. Cho nên tội cướp giật vốn không thành lập. Hôm nay là Tết Trung Thu, ai cũng muốn được tối nay trở về nhà, sum họp với người nhà ngắm trăng. Là một người làm mẹ, là một người con dâu hiếu thảo, thân chủ tôi cũng có mong muốn như vậy. Chúng ta không nên vì một người chủ bất lương, sợ những nhân viên khác bắt chước làm theo mà phán thân chủ của tôi có tội, và dập tắt đi niềm hy vọng của người mẹ tốt. Bổn tòa tuyên bố bị cáo Đệ Ngũ Đình tội danh ăn cắp không thành lập, thả ngay tại tòa. Lần này thật cảm ơn mấy anh. Nếu không có mấy anh, tôi nghĩ lần này tôi ngồi tù cái chắc rồi. Được khách sáo mà. Phải rồi, thời gian không còn sớm nữa, cô mau mừng với mẹ chồng và con cái đi. À phải rồi, tôi nghĩ hữu tính hữu nghĩa biết tôi không bị gì, chắc chúng sẽ rất vui. Vậy vài bữa nữa tôi mới tới trung tâm cảm ơn các anh. Cảm ơn nhiều lắm. Đừng khách sáo. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Tôi thì thắng vụ kiện này, còn cậu thì thua mất người ba. Tôi chỉ làm việc tôi nên làm thôi.
Thằng Nguyễn chết tiệt này. Nè, ông điên hả? Dừng tay đi. Ông điên là sao? Ông đánh chết con mình sao? Tại sao làm như vậy chứ? Dừng tay lại đi. Ông à, dừng tay lại đi. Đừng đánh con mà, ông à. Ông dừng tay lại đi, ông. Được rồi. Tim của tôi. Thằng Nguyễn chết tiệt. Bác gái, bác không sao chứ? Bác gái. Má. Bệnh tim của bà tái phát hả? Lòng ngực má đau quá, rất đau. Ông à, đưa tôi đi khám bác sĩ. Được rồi, đi liền. Mày tránh ra đi. Không ngờ bác gái lại biết dùng mỹ nhân kế đó hả? Giống như Tây Thi ôm ngực vậy. Bác trai liền đầu hàng. Tôi cảnh cáo hai cậu đó, không được cười bá tôi nha. Nếu như cậu thương bác gái đó thì đừng có đối đầu với bác trai nữa. Nè, anh có biết không, quan hệ giữa anh với bác trai ra nông nổi như vậy, người đau lòng nhất lại là bác gái đó. Còn chưa về, anh đang nói về án tình với anh Lao Bá đó. Tăng bánh trái đào tới. Vậy đi. Nè, bánh này có hơi xấu một chút, nhưng là đặc sản của người mình làm. Bà tôi thích ăn bánh này lắm. Cậu là món chú ấy thích, ăn tới trên ói dưới đi luôn, làm cho sau này không dám ăn nữa. Rốt cuộc là cậu muốn giảng hòa hay là trả thù vậy? Thì đó. Vậy thì mua bánh trung thu cho rồi. Vậy thì không được. Cậu hứa với bác gái hoàn thành tâm nguyện cho bác, để cả nhà ba người được đoàn tụ mà. Anh Linh, má tôi mất sớm, tôi cũng rất muốn đoàn viên. Anh có được thì phải biết trân trọng. Phải rồi, không có kiên nhẫn vậy. Bị tôi nói vài câu là rút lui rồi. Thần cũng là anh, ma cũng là anh. Thôi vậy đi. Bánh trái đào xấu không phải là cái tội đâu, vật giống chủ thôi mà hả? Cùng lắm là gì, tôi sẽ lên trên mạng tra cho cậu coi có ai dạy làm bánh này không, cậu học theo là được rồi. Nhanh đi. Dạ. Đinh à, người giúp việc cho nhà tôi là người Tiều đó, tôi gọi điện thoại hỏi giùm anh nha. Được, cảm ơn. Nè, tôi xuống đường mua mấy ký bột nếp bột gạo cho cậu, làm lại một lần nữa. Cảm ơn sếp. Trời ơi, chị làm gì vậy? Những món hôm qua chúng tôi ăn ở ngoài còn dư gói mang về, sao không hâm lại vậy? Chỉ còn làm món đông ô đầu gà bả trám nữa. Ông chủ à, hôm nay là Tết Trung Thu. Cũng là ông nói lễ Tết không ăn đồ cách đêm mà. Tết Trung Thu là chuyện của người khác, người ta ăn mừng đoàn viên thôi. Tôi mừng cái gì chứ? Ăn mừng thành con kiện thắng tôi hả? Tôi cho chị biết nha, sau này Tết Đoan Ngọ, ngày trùng cửu thì không được ăn đồ cũ. Tết Trung Thu thì phải ăn... Dạ biết rồi. Sao vậy? Đau tim nữa hả? Ngày lễ ngày Tết chữa con mình như vậy, không đau tim làm sao mà được chứ. Lần nào chữa thằng con cũng nói đau tim để cho nó chạy thoát. Con hư tại mẹ mà. Vậy sao lần nào ông cũng bị trúng kế? Lần sau con tôi có trúng kế bà nữa hay không? Không muốn ăn, không ăn nữa. Làm gì hả? Những ngày tháng mà chúng ta nghèo khổ, không có tiền mua nguyên con gà, chỉ mua được có 3 cánh gà ướp muối, cả nhà 3 người, mỗi người 1 cái. Đơn giản như vậy đó, nhưng mà ăn thật là vui. Không giống như bây giờ lạnh tanh. Vũ, sao con về đây vậy? Má, Trung Thu con về ăn Trung Thu. Đúng là con ngoan mà. Hôm nay có món đông cô ô đầu con thích nhất nè. Ăn đi ha. Bà, hôm nay Tết Trung Thu con đã làm bánh trái đào bà thích ăn nhất nè. Bà ăn thử đi. Ông coi thành con hiểu ý ông chưa? Nó không có thích vào bếp đâu mà nhất định đã tốn rất là nhiều công sức đó. Trời ơi, ngon quá. Bánh trái đào rất là khó làm. Con làm ngon như vậy đó, nhưng bác khen thì chưa có được đâu. Ba con là người kén ăn nhất, được ba con khen mới được tính. Con cũng được.
Cho nên mới nói con người không xấu thì không gặp, toàn là cái cớ thôi à. Hả? Nhớ năm xưa ba con nhờ vào 2 cái giỏ bơi qua bên này, trên người chỉ có 2 hào, cũng là nhờ 2 bàn tay cực khổ làm ra mới được như bây giờ vậy đó. Ông đừng có nói nhiều nữa. Lịch sự anh hùng của ông, tôi và thằng con trai trả bài ngược lại cũng được đó. Mà ăn bánh trái đào đi. Chỉ một câu thôi nha. Con lập tức dọn về. Xin nghỉ công việc xã hội đó đi. Đừng lãng phí thời gian ở những người vô dụng đó. Về rẽ hồng làm ăn với ba. Vậy thì những chuyện trước đây coi như phấn ở trên bảng, xóa hết đi. Làm nhân viên xã hội là quyền vọng của con không bỏ đâu. Vậy con về đây làm gì? Con không làm xã hội cũng được. Con muốn ba quyên hết tài sản có được không? Mày cút đi ngay. Cút đi ngay. Qua rồi đó. Đem cái thứ này đi luôn đi. Má à, con xin lỗi. Con sẽ tìm má uống trà sao? Sao má gạt người ta vậy? Còn nói là mình làm rất ngon. Ôi trời ơi, khó ăn thiệt á ha. Chà, đúng là có khổ thì cũng chịu á. Hay là chúng ta đến tiệm trà ăn khuya đi, chịu không? Đúng. Nè, đừng có phí mà. Ăn xong cái đã. Có rất nhiều người sống với mức nghèo khó, muốn ăn cũng không có ăn đâu. Vậy thôi được rồi, ha, ăn đi ha, ăn đi. Ơi, sum họp. Tôi nghĩ suốt đời này cũng không có cơ hội. Dù có thế nào thì đường là do mình đi, bột là do cậu nắng. Đây chính là tự rước lấy khổ mà. Ông mắc cười sao? Anh Linh à, tại sao trong bánh trái đào hình như có hột gì đó? Anh có bỏ đậu phộng vô hả? Chắc là hồi đẩy liền xuống đất có cát đó. Mấy cái mà các anh ăn là bà tôi liền xuống đất đó. Nhưng mà 2 anh may mắn không có dính cát thôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ